Mời các bạn vùng quê Thái Bình, quê hương Nam Tấn vào đây nhé. Tôi phải xin lỗi các bạn, trước đây tôi không hề biết là có tỉnh Thái Bình đâu. Tôi chỉ đến đi diễn xong rồi, nhưng mà tôi cũng không nhiều ấn tượng đâu. Nhưng mà từ khi tôi có bạn gái là người Thái Bình, sao mà tôi yêu Thái Bình đến thế chứ. Và tự nhiên thuộc bài này, đến chỗ nào ngồi cũng hát, mà cứ nói chung là vừa đẹp lòng bạn gái, nhưng mà những ca từ ở trong cái bài này nó ngấm vào mình từ bao giờ ấy. Thế nên là hôm nay tôi muốn hát để tặng các bạn ở Thái Bình. Nhưng mà tôi đi cả nước nhé, tôi trong nhiều cuộc vui chơi với bạn bè, hát bài này ai cũng biết ấy. Hình như là nó hay, nó mang tính đại chúng luôn ấy. Vâng, và sau đây là Nắng Ấm Quê Hương của nhạc sĩ Vĩnh An. Anh đến quê em một chiều nắng ấm, khúc hát quê hương du dài theo sóng. Thái Bình ơi Thái Bình, ai đặt tên cho đất Thái Bình từ bao giờ, mà trong nắng trong mưa lúa vẫn lên xanh tốt, mà trong bom trong đàn đất vẫn cứ sinh sôi. Thái Bình ơi, sao mà yêu đến thế? Anh yêu em Diêm Điền, hàng Phi Lao gió hát. Anh đi tắm mát về bãi biển Đồng Châu, anh qua con sông sâu, sông sâu Đà Bắc Cầu, đưa em về Đồng. Anh thương em, anh nói em dệt đôi chiếu hoa cho anh trải giữa nhà, mời thầy mẹ sang chơi để anh thưa, để anh thưa, đưa em về quê mình